Rồi giờ để trích xuất được thông tin NetBIOS á, thì giờ mình mô hình mình sẽ làm hai máy nha. Một máy là Win 10. Các bạn kiểm tra máy Win 10 của mình IP là bao nhiêu. Rồi đây là IP của máy Win 10 của mình. Rồi mình có một cái con DC, mình cũng kiểm tra IP của máy DC là nhiêu. Và con Win 10 các bạn cho domain. Cái phần cho domain thì nó thuộc về màn cơ bản rồi, không nhắc lại nữa. Giờ mình chỉ nói cái phần trích xuất thông tin thôi. Và mình kiểm tra coi giữa hai cái máy này pin nhau thông chưa. 192.168.130. Mình pin thử từ con Win 10 tới con DC coi nó thông mạng chưa. Rồi thì hiện tại là cái con Win 10 ở đây tôi đã cấu hình cho domain rồi. Nếu mà trên thông tin đây thì mình thấy là nó đã cho domain, nó đã cho vào domain đây rồi ha. Rồi đó là phần chuẩn bị trước. Rồi bây giờ trên máy chủ DC, trên máy chủ DC mình vô cái phần quản trị user, mình tạo ra một user để test. Để trích xuất được thông tin đó thì thường mình sẽ là một thành viên bên trong cái mạng DC này. Tức là mình phải có một cái tài khoản trên cái máy chủ này thì mình có thể trích xuất được thông tin nó ra. Và cái user này nó có thể là một cái user thường thôi, nó có thể là một cái user bình thường trong cái hệ thống AD của mình. Rồi thì các bạn vô đây, các bạn tạo ra một cái user. Vô đây tôi tạo user Tèo, các bạn hãy tạo bất kỳ một user nào đó cũng được trong domain của mình. Rồi đó là cái bước chuẩn bị đầu tiên. Rồi sau đó là trên cái máy Win 10 này nè, để trích xuất thông tin về NetBIOS á, các bạn chạy cái phần mềm NetBIOS Emulator lên. Phần mềm này là miễn phí. Rồi rất là đơn giản, là ở đây mình muốn trích xuất thông tin của máy nào mình hãy scan vô máy đó, hoặc mình hãy scan nhiều máy cùng một lượt cũng được. Mình hãy scan theo một cái dải IP ROM đâu tu đâu. Ví dụ đây mình scan có thể từ một cái máy số 1 tới máy số mấy đó thì tùy mình thôi. Nhưng mà ở đây thì chắc là thôi tôi sẽ scan đúng cái IP của con máy chủ luôn, con DC luôn. Thì con DC của mình lấy IP là nhiêu? 30. Do đó mình scan vào đúng một máy thôi. Rồi sau đó mình chọn setting bên đây, mình kết nối thì mình sẽ nhập thông tin của cái user Tèo vô. Hồi nãy mình có user Tèo đúng không, thì việc user mình sẽ đăng nhập vào domain với cái password của Tèo ha, kết nối domain. Thì mình cấu hình cái user này, tức là user này nó phải kết nối vào bên trong cái domain đó thì nó mới có quyền trích xuất thông tin được. Còn nếu user mình không có kết nối vô thì mình không trích xuất thông tin được. Rồi do đó là các bạn khai báo đăng nhập cái user Tèo này vào bên trong cái domain dom1.local của mình đây. Bọt scan thì mình sẽ scan quét hết tất cả các bọt, mình phải scan hết tất cả các bọt phải không? Rồi nên mình muốn scan thì mình cứ dò hết thôi, nó có rất là nhiều bọt, nếu mình muốn quét bọt nào thì mình chết vô thôi. Rồi chết hết tất cả các bọt mà mình muốn dò thử coi trên cái máy chủ đó nó có những cái bọt này hay không. Rồi sau đó mình ok. Rồi sau đó đây mình bấm nút gì? Scan. Rồi nó báo là đã sẵn sàng. Rồi đó, mình thấy nó đã trích xuất được đây. NetBIOS name có 5 cái, phải không? Nó phát hiện được cái con mình là con DC nè, nhưng mà vô đây mình chưa thấy username, mình thấy nó cũng chưa có. Vậy giờ muốn có được á, thì mình sẽ bấm vô cái máy chủ này, mình chọn gather information, là mình thu thập thông tin. Rồi nó báo là username password mình sai. Vậy giờ mình phải kiểm tra lại cái username password chỗ này mình đặt có đúng không nha.
user mình là user Tèo. Đây, phải đúng user password thì mình mới trích xuất thông tin được. Rồi mình thu thập lại. Rồi nó báo mình đây sai pass hả? Vậy là giờ mình vô đây mình kiểm tra pass của user này lại nha. Thì cái user này cũng không nhớ pass nó là cái gì. Rồi reset password cho user Tèo lại để mình nhớ password gì thôi. Rồi bây giờ bên đây mình khai báo cái phần kết nối user lại. Chỗ này mình là đơm 1 user Tèo. Ok. Rồi mình scan lại nha. Sau đó mình thu thập thông tin lại. Nó báo là mình chưa log on vô. Session đã được thiết lập. Nhưng mà nó lại báo user và password mình sai. User và password của mình nó bị sai. Để check lại user password coi nha, coi nó đúng như này. Đơm 1. Bên đây mình là domain, mình kiểm tra lại có đúng chưa nha. User mình là Tèo, đúng rồi. User đơm 1 Tèo. Domain. Rồi mình thu thập lại. Rồi chắc là mình log vô domain đi ha. Ở đây mình đang log vô local thì nó chưa hiểu. Nó chưa hiểu cái user mình đăng nhập vô á. Ở chỗ này các bạn đăng nhập vô domain nha. Đăng nhập vô cái user Tèo. Password. Mình send vô domain á. Hồi nãy mình đang send vô local của cái máy này. Rồi, giờ mình mở lên mình trích xuất thông tin lại. IP của mình là 192.158.157.130. Kiểm tra con này có đúng IP không nha. Rồi con này là 157.130 đúng rồi. Scan tới 192.158.157.130. User. Ok. Rồi vô đó. Mình cho domain thì mình thấy là nó trích xuất được phải không? Còn nãy mình đăng nhập user local vô cái máy Windows nó không hiểu. Thì đây mình trích xuất thông tin thì mình thấy đây nó có được những cái xe name này đúng không? User group mình có những cái user này. Đây, trên đó mình thấy được user Tèo. Thì cái hệ thống user ở đây nó trích xuất được, nó đang giống với cái user trên máy chủ của mình. Vô đây là máy chủ của mình ở đây. Đó, thì đây mình có Tèo, mấy cái user này nó thấy hết phải không? User admin, user get, user Tèo ở đây. Thì bên đây nó đã trích xuất được thông tin của mình ha. Admin Tèo đây nè. Rồi, mình có bao nhiêu group nó sẽ thấy được chỗ này. Nó sẽ thấy được thông tin chỗ này. Rồi, mình share cái gì trên đây nó không thấy luôn. Đó, mình share kế toán thì nó sẽ thấy kế toán không bạn? Phải không? Trên máy chủ mình có share kế toán nó sẽ thấy kế toán đây. Rồi, nó biết được domain mình là đơm 1. IP máy của mình là nhiêu.
và cái tên máy chủ mình đây là DC1. Nó thấy thông tin này. Rồi nó thấy được mình có bao nhiêu card mạng đây luôn không? Mình có 2 card mạng phải không? Nó có thể xem được tất cả những cái port mình đang mở không bạn? Trên máy mình hiện tại là đang có chạy DNS, đang có chạy NetBIOS, đang có mở cộng 45 là SMB và đang có chạy giao thức LDAP port 389. Nó coi được thông tin về server của mình, nó coi được thông tin về hệ điều hành của mình ở đây. Rồi đây là IP máy chủ mình, nó coi được, nó thấy được cái registry của mình ở đây, nó thấy được registry của mình đây phải không? Robot registry nó thấy đây. Rồi nó thấy luôn mấy cái password BUSI mình đang cài. BUSI là gì đây phải không? Rồi thấy thông tin về chính xác password trên máy chủ của mình. Nó trích xuất rất là nhiều thông tin đúng không? Nó thấy được ngày giờ hiện tại của mình, muốn giờ như thế nào ở đây, thay zone như thế nào ở đây, thấy hết phải không? Rồi vậy là nó trích xuất được ra rất là nhiều thông tin phải không? Vấn đề ở đây đó là nó sẽ thấy hết được cái gì? Nó thấy hết được cái hệ thống user của mình đây. Nó thấy được hết như hệ thống user của mình đây. Vậy là kiểu như nó đi được nửa đường rồi phải không bạn? Có phải nó đi được nửa đường không? Vậy sau này nó có thể dùng thông tin này để nó rút phọt hệ thống của mình. Nó có thể thử user rồi nó dò pass những cái user trong hệ thống của mình. Thì nếu mà mình đặt pass mà nó không phải là strong password, nếu mình đặt pass mà nằm trong cái tầm rainbow á, thì nó có khả năng là nó sẽ dò pass được cái hệ thống user của mình, và nó thể dùng user này nó đăng nhập vào máy chủ và nó có thể khai thác được cái máy chủ DC của mình. Rồi thì đó là cái cách mình trích xuất thông tin NetBIOS bằng cái phần mềm NetBIOS Enumerator.